Sáng giờ có tự á, mình thấy nổi trên mặt. Bây giờ em tải cái clip lại đi gửi qua cho. Gửi cũng làm vài chén thì trong khi đó anh em một người giống như trẻ mà giống như nhau đặng vui mà lúc vui nhưng mà không. Sáng giờ có xuống rồi. Sáng có vài mà chưa. Nước nó đang chảy xuống mà cái này nó giật. Nó đứng ngoài mấy lự. đây nè cả nhà, đó là trái nữa rồi cô chú chị. Có Linh nó con nổi về để dặn bỏ đây cho cha mẹ con biết con về để con tập viên nó cũng đây tới chỗ trong sông Bến Tê Đô coi ngo Hà Lam đó cô chú. dạ. Nữa đi dắt ra về chiên lại là huyết nữa. Hậu quẹt hả? Nè nè. Đâu có tiêu hả? Tạt quèo nó ở đây hả cô? Hôm tối nhậu xong rồi 4 đứa tự nhiên lỡ nãy giờ. Bên đây là cái cầu quay nè. Với lại nhiều khi mà mặc quần dài nãy con Nó mặc quần dài nữa. quần dài là không nổi đâu. Không nổi đâu. Thông lắm các bạn, nhìn rất là vui nha. Đây là 16 tháng 7 âm lịch. Quá trời luôn rồi. Mấy cái cây giọt kìa. Đó có 500. Giữ được chứ. Trong sắc rồi. Ở con tre đây để rồng rập.
Không không, chắc đây đụng nè. Đụng cái gì? Bao nhiêu hả? Mình ăn nhiêu hả? Không 10, giờ chị cho 10 lại. Bên nào thấy rẻ lên đấy. Qua đây. 32. Ngồi gì đây cái nhà. Chị ơi sao mà nãy giờ được nhiều chưa? Hả? 2-3 ký hả? Mò gì vậy? Hên hả?